Liệu một gia đình hạnh phúc, một sản nghiệp giàu sang có thể được xây dựng trên nền móng của một lời nói dối không? Một giao kèo bí mật được ký kết trong đêm đen của sự tuyệt vọng, một bí mật đã ngủ yên suốt 10 năm trời, để rồi thức giấc đúng vào ngày kỷ niệm hạnh phúc nhất. Và điều gì sẽ xảy ra khi người nắm giữ giao kèo ấy quay trở lại, không phải để đòi nợ, mà là để đòi lại cả một con người? Câu chuyện ngày hôm nay của chúng ta bắt đầu bằng sự im lặng. Sự im lặng của một người chồng mang trong lòng một bí mật tội lỗi, và sự im lặng của một người vợ, người sắp phải đối mặt với một sự thật còn nghiệt ngã hơn cả sự phản bội. Bởi vì đôi khi, sự hy sinh lớn nhất lại đến từ một giao kèo mà bạn không hề hay biết. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Khúc Quanh Cuộc Đời. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe một câu chuyện đầy day dứt mang tên Giao kèo bóng tối và bản lĩnh người vợ. Một câu chuyện về sự lựa chọn, về cái giá của sự thành công, và về sức mạnh phi thường của một người phụ nữ khi lòng tự trọng của cô bị thách thức đến tận cùng. Nếu đây là lần đầu bạn ghé thăm kênh, đừng ngần ngại nhấn nút đăng ký và bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ những khúc quanh đầy ý nghĩa của cuộc đời nhé. Còn bây giờ, hãy cùng chúng tôi bước vào câu chuyện của An Chi. An Chi, 35 tuổi, có một cuộc sống mà bất cứ người phụ nữ nào cũng phải thầm ao ước. Cô sống cùng chồng và cô con gái nhỏ 8 tuổi, bé Na, trong một căn biệt thự sân vườn sang trọng ở ngoại ô thành phố. Mỗi buổi sáng của cô đều bắt đầu bằng những tia nắng ấm áp xuyên qua khung cửa sổ lớn, chiếu rọi lên khu vườn nhỏ đầy hoa do chính tay cô chăm sóc. An Chi yêu hoa, yêu cái cách chúng lặng lẽ vươn mình, tỏa hương bất chấp sương gió. Đã từng có thời, cô mơ ước mở một tiệm hoa nghệ thuật của riêng mình, một không gian nhỏ xinh để cô có thể gửi gắm tâm hồn vào từng tác phẩm. Nhưng rồi, giấc mơ ấy đã được cô gói lại cẩn thận, cất vào một góc sâu trong tim, để dành trọn vẹn thời gian vun vén cho tổ ấm nhỏ này. Sáng nay, không khí trong nhà dường như có phần đặc biệt hơn. Hôm nay là ngày kỷ niệm 10 năm ngày cưới của cô và Thái Minh. An Chi dậy từ sớm, tự tay cắm một bình hồng Ecuador rực rỡ, loài hoa mà chồng cô rất thích. Cô mỉm cười khi nghĩ về chặng đường đã qua. 10 năm trước, họ chỉ có 2 bàn tay trắng và một tình yêu mãnh liệt. Công ty thiết kế nhỏ của gia đình Thái Minh khi ấy đang trên bờ vực sụp đổ, nợ nần chồng chất. Cô đã ở bên anh, cùng anh đi qua những ngày tháng tăm tối nhất, dùng tất cả số tiền tiết kiệm ít ỏi của mình, động viên anh không được gục ngã. Và rồi, một phép màu đã xảy ra. Công ty của Minh không những không sụp đổ mà còn nhận được một khoản đầu tư lớn, vực dậy và phát triển thần tốc. 10 năm sau, họ đã có tất cả, nhà cửa, xe sang, địa vị. An Chi luôn tin rằng đó là quả ngọt cho sự nỗ lực không ngừng của chồng và cả sự đồng lòng của hai vợ chồng. Bé Na lon ton chạy xuống nhà, xà vào lòng mẹ. Mẹ ơi, hôm nay nhà mình có khách ạ. An Chi xoa đầu con gái, mỉm cười dịu dàng. Đúng rồi con yêu, tối nay có một cô đối tác rất quan trọng của ba đến ăn tối. Con phải thật ngoan nhé. Đúng lúc đó, Thái Minh bước xuống từ cầu thang. Anh trong bộ vest công sở lịch lãm, dáng vẻ đĩnh đạc của một vị giám đốc thành đạt. Anh bước đến, ôm lấy hai mẹ con từ phía sau, hít hà mùi hương quen thuộc trên tóc vợ. Chào buổi sáng, hai tình yêu của anh. An Chi quay lại, giúp chồng chỉnh lại cà vạt. Anh chuẩn bị đi làm à? Nhớ về sớm nhé, tối nay là ngày đặc biệt của chúng mình đấy. Thái Minh hôn nhẹ lên trán vợ, ánh mắt anh ấm áp, nhưng sâu trong đó, An Chi thoáng thấy một nét ưu tư khó tả. Anh biết rồi, anh sẽ cố gắng về sớm. Bỗng, chiếc điện thoại trong túi áo Minh rung lên. Anh liếc nhìn màn hình, và An Chi để ý thấy đôi vai anh hơi cứng lại trong một khoảnh khắc. Một phản xạ rất nhỏ, nhưng 10 năm chung sống đủ để cô nhận ra sự khác thường. Anh mỉm cười gượng gạo với cô, rồi bước ra ngoài vườn để nghe máy. Giọng anh nói chuyện rất nhỏ, và anh đứng quay lưng lại phía cô. Cuộc gọi chỉ kéo dài chừng 1 phút, nhưng khi quay vào, nụ cười của anh dường như đã có chút mệt mỏi. Ai vậy anh? An Chi hỏi bâng quơ. À, không có gì đâu em, chỉ là chuyện công việc thôi. Anh đáp nhanh, rồi vội vã uống hết ly cà phê. Thôi, anh phải đi làm đây, tối gặp em sau. Anh rời đi, để lại An Chi với một cảm giác gợn nhẹ trong lòng. Chỉ là công việc thôi sao? Tại sao anh lại phải có vẻ mặt căng thẳng đến vậy? Buổi tối, căn nhà được trang hoàng ấm cúng. An Chi đã chuẩn bị một bàn tiệc thịnh soạn. Cô mặc một chiếc váy lụa màu kem trang nhã, mái tóc búi hở, toát lên vẻ đẹp dịu dàng, đằm thắm. Thái Minh về nhà cùng với vị khách đặc biệt.
Người phụ nữ ấy tên là Quỳnh Lam. Cô ta bước vào nhà, và trong một giây, An Chi cảm thấy không khí trong phòng như đặc lại. Quỳnh Lam đẹp một cách sắc sảo. Cô ta mặc một bộ đầm đen bó sát của một thương hiệu đắt đỏ, trang điểm kỹ lưỡng, mỗi cử chỉ, mỗi bước đi đều toát ra khí chất của một nữ cường nhân đầy quyền lực. Vẻ đẹp của cô ta là một sự đối lập hoàn toàn với nét dịu dàng, bình yên của An Chi. "Chào chị Chi." Quỳnh Lam mỉm cười, một nụ cười xã giao nhưng ánh mắt lại quét một lượt khắp căn nhà, như thể đang thẩm định một món tài sản. "Nghe danh chị đã lâu, hôm nay mới có dịp được gặp. Cảm ơn chị đã chuẩn bị một bữa tối thịnh soạn thế này." "Chào cô, mời cô vào nhà." An Chi đáp lại, cố gắng giữ nụ cười tự nhiên nhất có thể. Bữa ăn diễn ra trong một không khí kỳ lạ. Bề ngoài thì vui vẻ, nhưng bên dưới là những dòng chảy ngầm đầy căng thẳng. Quỳnh Lam tỏ ra rất tự nhiên. Cô ta nói về những dự án lớn, những kế hoạch tương lai, và luôn dùng từ "chúng tôi" khi nói về công việc, một cách vô tình hay hữu ý, kéo Thái Minh về phía mình và đẩy An Chi ra rìa câu chuyện. "Anh Minh dạo này phong độ thật đấy," Quỳnh Lam nói, ánh mắt nhìn thẳng vào Thái Minh, khác hẳn 10 năm trước, cái thời còn là một chàng trai trẻ đầy hoài bão nhưng cũng lắm gian truân. Thái Minh chỉ cười trừ, lảng sang chuyện khác. An Chi im lặng, tay cô khẽ siết chặt chiếc nĩa. 10 năm trước, cô ta cũng biết Minh từ thời điểm đó sao? Quỳnh Lam lại quay sang An Chi, giọng điệu như đang ban ơn. "Phải công nhận chị Chi thật có phúc, có được người chồng sẵn sàng làm mọi thứ vì gia đình. Không phải người đàn ông nào cũng có đủ bản lĩnh để đưa ra những quyết định lớn lao như anh Minh đâu." Câu nói đầy ẩn ý đó như một mũi kim nhỏ châm vào lòng An Chi. Quyết định lớn lao là quyết định gì? Sao cô lại cảm thấy mình như một người ngoài cuộc trong chính câu chuyện của gia đình mình? Đúng lúc đó, bé Na, có lẽ vì muốn lấy giúp mẹ chiếc khăn giấy trên bàn, đã vô tình quở tay làm đổ ly nước cam, văng tung tóe lên chiếc túi xách hàng hiệu mà Quỳnh Lam để trên ghế bên cạnh. "À, con xin lỗi cô." Bé Na hoảng hốt. "Trời ơi, cái túi của tôi!" Quỳnh Lam kêu lên một tiếng, gương mặt lộ rõ vẻ khó chịu. Không sao đâu con." An Chi vội vàng ôm lấy con gái, rồi quay sang rối rít. "Thật xin lỗi cô, để tôi lau giúp cô." Cô vội vã chộp lấy chiếc túi, dùng khăn giấy thấm nhẹ lên bề mặt ra. Vì động tác quá nhanh, chiếc túi bị nghiêng đi và một vài vật dụng bên trong rơi ra sàn. Một thỏi son, một chiếc điện thoại và một cuốn sổ tay nhỏ, bọc da màu đen. Cuốn sổ mở tung ra. An Chi cúi xuống nhặt giúp và mắt cô khựng lại. Trên trang giấy ngả vàng là một tấm ảnh cũ đã sờn góc. Trong ảnh là Thái Minh của 10 năm về trước, trông trẻ trung và có phần ngây ngô, đang đứng cạnh một cô gái. Cô gái đó chính là Quỳnh Lam. Họ khoác vai nhau, cười rất tươi. Nhưng điều khiến An Chi chết lặng không phải là tấm ảnh, mà là dòng chữ viết tay nắn nót ngay bên dưới. Một dòng chữ như một bản án. Giao kèo 10 năm, sắp đến hạn. Thế giới của An Chi như ngừng quay. Giao kèo 10 năm, sắp đến hạn. Từng chữ như những mũi dùi sắt nung đỏ, khoan thẳng vào tâm trí cô. Bàn tay cầm cuốn sổ của cô run lên bần bật. Cô ngẩng đầu lên, nhìn chồng mình, rồi lại nhìn Quỳnh Lam, người đang nhìn cô với một nụ cười nửa miệng đầy ẩn ý. Bức màn của sự bình yên giả tạo đã bắt đầu được kéo xuống. Khoảnh khắc An Chi đọc được dòng chữ giao kèo 10 năm, sắp đến hạn, thời gian trong căn phòng dường như ngưng đọng lại. Tiếng cười nói, tiếng ly chén va chạm, tất cả đều lùi vào một cõi xa xăm, chỉ còn lại tiếng tim đập thình thịch trong lồng ngực cô. Cô ngẩng lên, ánh mắt hoang mang tìm kiếm một lời giải thích từ chồng mình. Thái Minh, khi thấy cuốn sổ trong tay vợ, gương mặt anh biến sắc. Vẻ tự tin của một vị giám đốc thành đạt tan biến trong chốc lát, chỉ còn lại sự bối rối và một nét hoảng sợ mà anh cố gắng che giấu. Quỳnh Lam là người phá vỡ sự im lặng. Cô ta đứng dậy, bước đến, thong thả cầm lại cuốn sổ từ tay An Chi. Ôi, thật bất cẩn quá. Cô ta mỉm cười, một nụ cười không hề có chút hối lỗi. Chỉ là vài dòng ghi chú công việc cũ thôi mà. Chị Chi đừng bận tâm. Cô ta nói đừng bận tâm, nhưng ánh mắt lại như một lời thách thức. An Chi cảm thấy cổ họng mình khô khốc. Cô cố gắng nặn ra một nụ cười, nhưng nó méo sạch. À, không có gì. Tôi chỉ là hơi bất ngờ khi thấy ảnh cũ của anh Minh. Không khí bữa tiệc kỷ niệm 10 năm ngày cưới đã hoàn toàn bị phá hỏng. Bữa ăn kết thúc chóng vánh trong sự ngượng ngùng. An Chi tiễn Quỳnh Lam ra cửa. Cô ta còn quay lại, ghé sát vào tai An Chi,
nói một câu đủ để chỉ mình cô nghe thấy, giọng thì thầm như rắn rít. Có những thứ không biết thì sẽ hạnh phúc hơn đó, chị Chi à. Câu nói đó như một lời khẳng định cho tất cả những nghi ngờ đang cuộn trào trong lòng cô. Đêm đó, lần đầu tiên sau 10 năm, An Chi và Thái Minh ngủ quay lưng lại với nhau trên cùng một chiếc giường. Không gian giữa họ giờ đây không còn là sự ấm áp, mà là một khoảng trống mênh mông của sự im lặng và những câu hỏi không lời đáp. An Chi không ngủ được. Dòng chữ giao kèo 10 năm cứ ám ảnh lấy tâm trí cô. Nó là gì? Tại sao lại là 10 năm, trùng khớp với khoảng thời gian công ty của mình vực dậy từ đống tro tàn? Và tại sao người trong giao kèo đó lại là Quỳnh Lam? Những ngày sau đó, cuộc sống của An Chi trở thành một chuỗi những bất an. Cô bắt đầu để ý đến chồng mình nhiều hơn, soi xét từng hành động, từng cuộc điện thoại của anh. Và càng để ý, cô lại càng phát hiện ra nhiều điều bất thường. Thái Minh ngày càng căng thẳng. Anh thường xuyên về nhà muộn, người nồng nặc mùi rượu và nước hoa phụ nữ, một mùi hương xa lạ mà cô chắc chắn không phải của mình. Anh nói dối nhiều hơn. Anh nói đi gặp đối tác ở quận 1, nhưng định vị trên xe lại báo anh đang ở một nhà hàng sang trọng gần công ty của Quỳnh Lam. Anh nói đi công tác cuối tuần, nhưng lại quên rằng chính con gái đã vô tình kể với cô rằng ba hứa sẽ dẫn con đi xem phim vào ngày đó. Sự hiện diện của Quỳnh Lam cũng ngày một dày đặc hơn trong cuộc sống của họ. Cô ta không còn giữ kẽ nữa. Cô ta bắt đầu công khai thể hiện sự ảnh hưởng của mình. Một buổi chiều, An Chi đang cùng con gái chơi trong vườn thì một chiếc xe giao hàng dừng trước cổng. Người nhân viên mang vào một bộ gậy đánh golf cao cấp, để tên người nhận là Thái Minh. An Chi ngạc nhiên vì cô biết chồng mình không hề có hứng thú với môn thể thao quý tộc này. Tấm thiệp đi kèm có logo của tập đoàn do Quỳnh Lam đứng đầu và một dòng chữ viết tay: tập làm quen dần đi, anh Minh. Sân golf là nơi để bàn những chuyện lớn đấy. Một lần khác, An Chi đang chuẩn bị bữa tối thì điện thoại bàn trong nhà reo lên. Cô nhấc máy và đầu dây bên kia là giọng của Quỳnh Lam, ngọt ngào đến giả tạo. Chị Chi à, cho em gặp anh Minh một lát được không? Bọn em đang bàn dở một hợp đồng quan trọng mà điện thoại anh ấy không liên lạc được. An Chi lạnh lùng đáp: anh ấy đang tắm. Ồ vậy sao? Quỳnh Lam cười khúc khích trong điện thoại. Vậy phiền chị nhắn lại với anh ấy. Bản kế hoạch mở rộng thị trường mà anh ấy tâm đắc nhất, em đã duyệt rồi nhé. Cứ bảo thế là anh ấy hiểu. Cúp máy, An Chi đứng lặng người. Bản kế hoạch của chồng cô lại phải cần một người phụ nữ khác duyệt. Rốt cuộc, ai mới là người có quyền quyết định trong công ty của anh? Ai mới là người đứng sau tất cả? Sự kiên nhẫn của An Chi đã đến giới hạn. Cô không thể sống trong sự mập mờ, giả dối này thêm một ngày nào nữa. Cô quyết định phải tìm ra sự thật. Tối hôm đó, cô ngồi chờ chồng về. Khi Thái Minh bước vào nhà, gương mặt anh lộ rõ vẻ mệt mỏi. Anh, chúng ta cần nói chuyện. An Chi cất giọng, bình thản nhưng đanh thép. Thái Minh giật mình, anh nhìn vợ, rồi thở dài. Có chuyện gì vậy em? Anh đang mệt lắm. Em cũng mệt mỏi lắm, Minh à. Mệt mỏi với những lời nói dối, mệt mỏi với cảm giác như một người thừa trong chính căn nhà của mình. An Chi đặt lên bàn bộ gậy đánh golf. Mệt mỏi với những món quà và những cuộc điện thoại đầy ẩn ý này. Anh có thể cho em biết sự thật được không? Giao kèo giữa anh và cô ta là gì? Thái Minh nhìn vợ, ánh mắt anh đầy vẻ đau đớn và khó xử. Anh lắc đầu. An Chi, em đừng suy nghĩ nhiều quá. Đó chỉ là chuyện làm ăn thôi. Quỳnh Lam là đối tác lớn, chúng ta không thể làm phật lòng cô ấy được. Anh làm tất cả cũng chỉ vì cái gia đình này thôi mà. Vì gia đình? An Chi bật cười chua chát. Vì gia đình mà anh để một người phụ nữ khác xem thường vợ mình. Vì gia đình mà anh biến em thành một kẻ ngốc không hơn không kém. Anh nói đi, Minh, sự thật là gì? Thái Minh vẫn im lặng. Anh chỉ nhìn vợ với ánh mắt van lơn, cầu xin cô đừng hỏi nữa. Sự im lặng của anh đối với An Chi lúc này còn tàn nhẫn hơn cả một lời thừa nhận. Nó có nghĩa là bí mật đó lớn đến mức anh không dám đối mặt, lớn đến mức anh thà làm tổn thương cô chứ không thể nói ra. Trái tim An Chi như vỡ nát. Cô bỏ lên phòng, khóa trái cửa lại, mặc cho tiếng gọi và tiếng đập cửa của Thái Minh ở bên ngoài. Cô đã hiểu, cô sẽ không bao giờ có được câu trả lời từ chính miệng chồng mình. Nếu muốn biết sự thật, cô phải tự mình đi tìm. Ngày hôm sau, An Chi nhận được một gói bưu phẩm không để tên người gửi. Bên trong chỉ có một chiếc hộp nhỏ, được bọc giấy đen. Tim cô đập mạnh khi mở nó ra. Một chiếc USB. Linh tính mách bảo cô rằng câu trả lời mà cô tìm kiếm bấy lâu nay có lẽ đang nằm trong vật nhỏ bé này.
Chờ cho chồng đi làm và con đi học, An Chi run rẩy cắm chiếc USB vào máy tính xách tay. Chỉ có một file duy nhất trong đó, một file âm thanh có tên ký ức. Cô hít một hơi thật sâu, đeo tai nghe vào, rồi nhấn nút play. Một vài tiếng rè rè, rồi một giọng nói quen thuộc vang lên. Giọng nói của Thái Minh, nhưng non nớt và run rẩy hơn rất nhiều. Đó là giọng của anh 10 năm về trước. Em đồng ý. Tiếp theo là giọng của một người phụ nữ, lạnh lùng và đầy quyền lực, là Quỳnh Lam. Đồng ý cái gì? Nói rõ ra xem nào. Giọng Thái Minh đầy tuyệt vọng. Em đồng ý. Em sẽ làm mọi thứ chị yêu cầu. Chỉ cần chị cứu công ty của gia đình em, cứu ba em. Tim An Chi như ngừng đập. Ba chồng cô khi ấy đang lâm bệnh nặng vì cú sốc nợ nần. Anh đã phải cầu xin cô ta. Giọng Quỳnh Lam cười khẩy. Tốt, nhưng tôi không cần cậu làm mọi thứ. Tôi chỉ cần một điều thôi. Điều gì ạ? Chị cứ nói đi. Im lặng một lúc, rồi giọng Quỳnh Lam vang lên, rành rọt, tàn nhẫn. Tôi muốn cậu, trong vòng 10 năm tới, dù thành công đến đâu, cũng không được phép quên rằng tất cả những gì cậu có đều là do tôi ban cho. Và người vợ của cậu, cô An Chi ấy. An Chi nín thở, tai cô dòng lên để nghe cho rõ. Câu nói về cô, dao kẻo đó có liên quan đến cô sao? Giọng Quỳnh Lam trong đoạn ghi âm tiếp tục, chậm rãi, như đang thưởng thức từng chữ một. Cô ấy sẽ không bao giờ được biết về sự tồn tại của dao kẻo này. Cậu phải sống bên cạnh cô ấy, yêu thương cô ấy, nhưng trong lòng luôn phải mang món nợ với tôi. Đó là cái giá cho sự thành công của cậu. Cậu làm được không? Một khoảng lặng dài, rồi giọng Thái Minh vang lên, yếu ớt, như bị rút cạn hết sinh lực. Em làm được. Đoạn ghi âm kết thúc. An Chi ngồi chết lặng trước màn hình máy tính. Toàn thân cô lạnh toát. Hóa ra là vậy. Hạnh phúc 10 năm qua của cô, tổ ấm mà cô hết lòng vun vén, tất cả chỉ là một phần của một dao kẻo nghiệt ngã. Chồng cô, người đàn ông cô hết mực yêu thương và tin tưởng, đã dùng chính tình yêu của cô để làm vật thế chấp. Cô không phải là người đồng hành, mà chỉ là một chứng nhân cho món nợ ân tình của anh với người cũ. Nước mắt cô bắt đầu rơi. Nhưng đây không phải là giọt nước mắt của sự yếu đuối, mà là của sự đau đớn và bẽ bàng đến tột cùng. Màn hình máy tính đã tối đen, nhưng những lời nói trong đoạn ghi âm vẫn còn vang vọng trong tâm trí An Chi, sắc lạnh và tàn nhẫn. Cô ngồi bất động trên ghế, cảm giác như cả thế giới vừa sụp đổ dưới chân mình. 10 năm hạnh phúc, 10 năm yêu thương, hóa ra chỉ là một vở kịch được dàn dựng công phu. Cô không phải là nữ chính trong câu chuyện tình yêu của mình, mà chỉ là một khán giả, một vật làm tin để đảm bảo cho một dao kẻo mà cô không hề hay biết. Nỗi đau nhói lên trong tim, sắc lẹm như một mảnh thủy tinh vỡ. Nhưng sau cơn đau đến tột cùng ấy, một cảm giác khác trỗi dậy. Đó là sự phẫn nộ với sự lừa dối của chồng, và phẫn nộ với sự ngạo mạn của Quỳnh Lam. Và hơn hết, cô phẫn nộ với chính bản thân mình, vì đã quá ngây thơ, quá tin tưởng, để rồi bị dắt mũi suốt một thập kỷ. Không, cô không thể gục ngã như thế này. Cô không thể để họ tiếp tục xem mình như một con rối. An Chi đứng dậy, lau khô nước mắt. Sự yếu đuối và đau khổ trong ánh mắt cô dần được thay thế bằng một sự kiên định lạnh lùng. Cô đã khóc đủ rồi. Bây giờ là lúc để hành động. Cô rút chiếc USB ra, cất cẩn thận vào trong túi xách. Đây chính là vũ khí duy nhất của cô, là bằng chứng cho tất cả. Tối hôm đó, An Chi không nấu bữa tối như thường lệ. Cô ngồi trên sofa phòng khách, trong bóng tối, im lặng chờ đợi. Căn nhà rộng lớn chưa bao giờ lạnh lẽo và trống trải đến thế. Khi Thái Minh trở về, anh ngạc nhiên khi thấy nhà cửa tối om. Anh bật đèn lên và giật mình khi thấy An Chi đang ngồi đó, nhìn anh không chớp mắt. An Chi, sao em không bật đèn? Em làm anh hết hồn. An Chi không đáp lời. Cô chỉ lặng lặng đặt chiếc USB lên bàn trà bằng kính. Một tiếng cạch khô khốc vang lên trong không gian tĩnh lặng. Thái Minh nhìn chiếc USB, rồi nhìn vợ. Gương mặt anh trắng bệch. Anh hiểu ra tất cả. Anh không cần phải hỏi nó là gì, từ đâu mà có. Sự im lặng của anh lúc này chính là một lời thú nhận. Em đã nghe hết rồi à? Anh hỏi, giọng lạc đi. Nghe hết rồi. An Chi đáp, giọng cô bình thản đến đáng sợ. Nghe thấy anh đã dùng tình yêu và sự tin tưởng của em để đổi lấy sản nghiệp này như thế nào. Nghe thấy hạnh phúc của em chỉ là một điều khoản trong dao kẻo của anh với cô ta. Thái Minh loạng choạng, anh ngồi phịch xuống chiếc ghế đối diện,
hai tay ôm lấy đầu. Anh không dám nhìn thẳng vào mắt vợ. An Chi, anh xin lỗi, anh không còn lựa chọn nào khác lúc đó. Không còn lựa chọn. An Chi bật cười, một nụ cười đầy cay đắng. Lựa chọn của anh là lừa dối em suốt 10 năm. Lựa chọn của anh là để một người phụ nữ khác chà đạp lên lòng tự trọng của vợ mình. Đó là lựa chọn của anh, Minh à. Và rồi, Thái Minh gục ngã. Anh không còn giữ được vẻ ngoài mạnh mẽ nữa. Anh trượt khỏi ghế, quỳ xuống trước mặt An Chi, nước mắt lưng tròng. Anh xin lỗi, anh biết anh sai rồi, nhưng xin em hãy tin anh. Tình yêu anh dành cho em và con là thật. Anh chưa bao giờ giả dối về điều đó. Anh bắt đầu kể. Anh kể lại khi đêm định mệnh 10 năm về trước. Khi công ty của gia đình đứng trước khoản nợ khổng lồ, ba anh thì đổ bệnh, mọi cánh cửa dường như đã đóng sập lại. Anh đã tuyệt vọng đến mức nào? Đúng lúc đó, Quỳnh Lam xuất hiện. Cô ta vừa từ nước ngoài trở về, đã là một nhà quản lý cấp cao trong một tập đoàn đầu tư lớn. Cô ta ra điều kiện sẽ cứu giúp anh, nhưng với một giao kèo. Giao kèo đó không chỉ có tiền. Thái Minh nức nở, nó ràng buộc cả sự nghiệp của anh. Công ty của anh, về bản chất, chỉ là một công ty con trong hệ sinh thái của cô ta. Mọi quyết định lớn đều phải thông qua cô ta. Và điều khoản tàn nhẫn nhất là anh phải giữ bí mật với em. Cô ta muốn anh phải sống trong cảm giác mắc nợ, muốn anh phải day dứt. Cô ta nói, đó là cách cô ta trả thù việc anh đã chọn em mà không phải cô ta. An Chi lắng nghe, trái tim cô như bị ai đó bóp nghẹt. Thì ra là vậy. Không chỉ là sự lừa dối, mà còn là một sự trả thù thâm độc. Cô không chỉ là nạn nhân của sự yếu đuối của chồng, mà còn là mục tiêu trong kế hoạch trả đũa của người yêu cũ. Anh đã định sau lễ kỷ niệm 10 năm, khi giao kèo kết thúc, anh sẽ nói hết sự thật cho em nghe, sẽ cầu xin em tha thứ. Thái Minh ngước lên, ánh mắt đầy van nài. Anh sẽ tìm cách thoát khỏi sự khống chế của cô ta. An Chi, xin em, hãy cho anh một cơ hội. Quý vị và các bạn thân mến, quý vị có cảm nhận được sự tan nát và bế tắc của các nhân vật không ạ? Một bí mật được chôn giấu suốt 10 năm giờ đã vỡ lở, kéo theo bao nhiêu nỗi đau và sự dằn vặt. Liệu lời thú tội muộn màng của Thái Minh có thể cứu vãn được cuộc hôn nhân này? Và liệu kẻ đứng sau tất cả sẽ để cho họ yên? Khúc quanh cuộc đời sẽ cùng quý vị tìm ra câu trả lời ngay sau đây. Nếu câu chuyện đang thực sự lôi cuốn, đừng ngần ngại tặng cho chúng tôi một lượt thích để tiếp thêm động lực cho đội ngũ sản xuất nhé. Cảm ơn quý vị rất nhiều. An Chi nhìn người đàn ông đang quỳ dưới chân mình, người mà cô đã từng yêu thương và tôn thờ. Lòng cô ngổn ngang trăm mối. Có đau đớn, có thất vọng, nhưng cũng có một chút thương cảm le lói. Cô hiểu sự bất lực của anh 10 năm trước, nhưng hiểu không có nghĩa là có thể chấp nhận. Cô chưa kịp nói gì. Cả An Chi và Thái Minh đều giật mình. Tim An Chi thắt lại. Linh tính của một người phụ nữ mách bảo cô, người đứng sau cánh cửa kia là ai. Thái Minh vội vàng đứng dậy, lau vội nước mắt, cố gắng lấy lại bình tĩnh. Để anh ra xem. Anh bước ra cửa, tay run run mở khóa. Cánh cửa mở ra. Đúng như cô dự đoán, Quỳnh Lam đang đứng ở đó. Cô ta mặc một chiếc váy đỏ rực như lửa, gương mặt trang điểm lộng lẫy, và trên môi là một nụ cười đắc thắng. Ánh mắt cô ta lướt qua Thái Minh, rồi nhìn thẳng vào An Chi đang đứng trong phòng khách. Em đến để nói chuyện về việc gia hạn hợp đồng của chúng ta đây, anh Minh. Cô ta cố tình nhấn mạnh từ hợp đồng, rồi bước thẳng vào nhà như thể đây là nhà của mình. À, có cả chị Chi ở nhà thì tốt quá. Cô ta liếc nhìn An Chi, ánh mắt đầy vẻ khiêu khích và xem thường. Chúng ta nói chuyện ba mặt một lời luôn cho tiện. Câu nói của Quỳnh Lam như một lời tuyên chiến. Cô ta đã chọn đúng thời điểm mà bí mật vừa vỡ lở, thời điểm mà An Chi và Thái Minh đang ở trong trạng thái mong manh nhất để tung ra đòn quyết định. Ván cờ bây giờ mới thực sự được lật ngửa. Và An Chi biết, cuộc chiến của cô chỉ vừa mới bắt đầu. Câu nói chúng ta nói chuyện ba mặt một lời luôn cho tiện của Quỳnh Lam treo lơ lửng trong không khí, đặc quánh sự khiêu khích. Cô ta thong thả bước vào phòng khách, ngồi xuống chiếc sofa đơn như thể mình là chủ nhân của ngôi nhà, đặt chiếc túi xách đắt tiền lên bàn, ngay cạnh chiếc USB mà An Chi đã để ở đó. Ánh mắt cô ta không hề che giấu sự đắc thắng, sự hả hê của một kẻ nắm trọn ván cờ trong tay. Thái Minh đứng chết chân giữa phòng, gương mặt tái mét. Anh nhìn Quỳnh Lam với vẻ khẩn khoản, rồi lại quay sang nhìn An Chi với ánh mắt đầy tội lỗi. Anh như một bị cáo đang đứng trước phiên tòa phán xét cuối cùng, mà cả công tố viên lẫn thẩm phán đều là những người phụ nữ anh đã làm tổn thương.
Quỳnh Lam, em đến đây làm gì? Chuyện của chúng ta, Thái Minh lắp bắp. Chuyện của chúng ta, Quỳnh Lam ngắt lời, giọng mỉa mai. Ồ, anh vẫn nghĩ đây là chuyện của chúng ta à, Minh? Không, đây là chuyện của tôi, luôn là như vậy. Và bây giờ, tôi đến để kết thúc nó theo cách tôi muốn. Cô ta ngả người ra sau, khoanh tay trước ngực, ánh mắt sắc như dao xoáy thẳng vào An Chi. Chị Chi, chắc hẳn chị đã nghe hết đoạn ghi âm rồi nhỉ? Chị thấy sao? Có cảm thấy biết ơn tôi không? Nếu không có tôi, làm gì có căn nhà này, làm gì có cuộc sống sung túc mà chị đang tận hưởng. Mọi thứ chị có, kể cả người chồng tài giỏi này, đều là do tôi ban cho đấy. Từng lời, từng chữ của Quỳnh Lam như những mũi dao tẩm độc nhắm thẳng vào lòng tự trọng của An Chi. Cô ta muốn chà đạp, muốn sỉ nhục, muốn biến An Chi thành một kẻ ăn bám đáng thương. Thái Minh không thể chịu đựng được nữa. Anh gầm lên, đủ rồi, Quỳnh Lam, em đừng đi quá xa. Anh nợ em, nhưng An Chi không nợ em bất cứ thứ gì. Anh nói đúng, cô ta không nợ tôi. Quỳnh Lam nhếch mép cười. Nhưng anh thì có. Món nợ 10 năm. Bây giờ, đã đến lúc phải trả cả vốn lẫn lãi rồi. Cô ta nhìn Thái Minh, ánh mắt từ đắc thắng chuyển sang chiếm hữu. Thời hạn 10 năm của giao kèo cũ đã hết. Giờ là lúc chúng ta ký một giao kèo mới, một giao kèo vĩnh viễn. Cô ta ngừng lại một nhịp, rồi tung ra đòn chí mạng. Anh hãy ly hôn với cô ta và cưới tôi. Công ty của anh sẽ không còn là công ty con nữa. Chúng ta sẽ sáp nhập, trở thành một đế chế thực sự. Anh sẽ có một sự nghiệp còn rực rỡ hơn bây giờ gấp trăm lần. Đó mới là phần thưởng cuối cùng mà tôi dành cho anh. Cả căn phòng im phăng phắc. Lời đề nghị của Quỳnh Lam còn tàn nhẫn hơn cả sự sỉ nhục. Cô ta không chỉ muốn tiền, không chỉ muốn sự nghiệp, cô ta muốn cướp đi cả gia đình, cả danh phận của An Chi. Thái Minh sững sờ, anh nhìn Quỳnh Lam như nhìn một con quái vật. Em điên rồi, anh sẽ không bao giờ làm thế. Không bao giờ. Quỳnh Lam bật cười ha hả, một tiếng cười sắc lạnh. Anh nên nhớ, chỉ cần tôi rút vốn, chỉ cần tôi tuyên bố cắt đứt hợp tác, cái đế chế mà anh tự hào gầy dựng sẽ sụp đổ trong vòng 1 tuần. Anh sẽ lại trở về là kẻ trắng tay 10 năm trước. Anh có muốn vợ con anh phải chịu cảnh đó không? Anh có muốn con gái anh phải chuyển khỏi ngôi trường quốc tế đắt đỏ này không? Anh chọn đi, Minh. Sự nghiệp và tương lai, hay là thứ tình yêu sáo rỗng và lòng tự trọng rẻ tiền này? Cô ta đã dồn Thái Minh vào chân tường, dùng chính gia đình mà anh yêu thương để uy hiếp anh. Anh đứng đó, run rẩy, bất lực, cảm giác như trời đất đang quay cuồng. Anh nhìn An Chi, trong mắt ngập tràn sự tuyệt vọng. Suốt cuộc đối thoại, An Chi chỉ im lặng. Cô lặng lẽ quan sát. Cô nhìn sự hả hê của Quỳnh Lam. Cô nhìn sự đau đớn, bất lực của chồng mình. Nỗi đau ban đầu trong lòng cô dường như đã nguội đi, thay vào đó là một sự bình thản đến lạ lùng. Cô đã thấy rõ bộ mặt thật của từng người, thấy rõ bản chất của ván cờ này. Và cô nhận ra mình không thể tiếp tục là một quân cốt bị động nữa. Và rồi, giữa lúc không khí căng thẳng đến cực điểm, khi Thái Minh tưởng như sắp gục ngã, An Chi bỗng nhiên bật cười. Một tiếng cười nhẹ nhàng, thanh thoát, nhưng lại có một sức nặng kỳ lạ, khiến cả Thái Minh và Quỳnh Lam phải sững sờ quay lại nhìn. Nụ cười đó không có sự đau khổ, không có sự cay đắng. Nó bình thản và có một chút gì đó thương hại. Cảm ơn chị. An Chi cất tiếng, giọng nói trong trẻo, không một chút run rẩy. Quỳnh Lam nhíu mày. Cảm ơn? Cô cảm ơn tôi vì điều gì? Cảm ơn chị đã cho tôi biết sự thật. An Chi nhìn thẳng vào mắt Quỳnh Lam. Và cảm ơn chị đã cho tôi thấy, hóa ra thứ mà chị gọi là quyền lực, thứ mà chị dùng để khống chế chồng tôi suốt 10 năm qua, lại mong manh và nực cười đến vậy. Câu nói của An Chi khiến Quỳnh Lam sững lại. Cô nói cái gì? Nực cười. An Chi không trả lời ngay. Cô đứng dậy, từ tốn đi về phía phòng làm việc nhỏ của mình ở cuối hành lang. Thái Minh và Quỳnh Lam ngơ ngác nhìn theo, không hiểu cô định làm gì. Một lát sau, cô quay trở lại. Trên tay cô không phải là vũ khí, cũng không phải nước mắt, mà là một chiếc hộp gỗ cũ kỹ, đã phủ một lớp bụi mỏng của thời gian. Cô nhẹ nhàng đặt chiếc hộp lên bàn, ngay giữa chiếc túi xách của Quỳnh Lam và chiếc USB. Rồi cô từ từ mở nắp hộp ra. Bên trong không phải là trang sức quý giá, cũng không phải tiền bạc. Bên trong là một tập hồ sơ đã ngả màu vàng, một vài mô hình hoa khô được ép cẩn thận, và một vài cuốn sổ ghi chép chi chít những ý tưởng. Đó là giấc mơ của cô, giấc mơ về một tiệm hoa nghệ thuật mà cô đã cất đi 10 năm trước.
Quỳnh Lam bật cười khinh bỉ. Đây là cái gì? Cô định dùng mấy thứ giấy lộn này để đấu với tôi sao? An Chi, thật đáng thương. An Chi mỉm cười, một nụ cười bí ẩn. Đúng vậy, tôi sẽ dùng chính những thứ giấy lộn này. Cô lấy ra một tập tài liệu từ dưới đáy hộp, một tập tài liệu trông có vẻ mới hơn, được kẹp ghim cẩn thận. Cô đẩy nó về phía Quỳnh Lam. Chị có thể là một doanh nhân tài giỏi, chị có thể tính toán được mọi thứ, nhưng có một điều chị đã tính sai. Giọng An Chi trở nên đanh thép. Đó là chị đã đánh giá quá thấp một người vợ và đánh giá quá cao sự im lặng của cô ấy. Bởi vì chị có chắc chị hiểu hết về cái dao kèo mà chị đang nắm trong tay không? Câu hỏi của An Chi như một quả bom nổ chậm. Quỳnh Lam khựng lại, nụ cười trên môi đông cứng. Cô ta nhìn vào tập tài liệu trước mặt, rồi lại nhìn An Chi, người đang đứng đó, bình thản và đầy khí chất. Một sự bất an mơ hồ bắt đầu len lỏi vào tâm trí kẻ tự cho mình là người chiến thắng. Người phụ nữ hiền lành, cam chịu mà cô ta luôn coi thường, dường như đang che giấu một bí mật còn lớn hơn cả bí mật của cô ta. Ván cờ này, hóa ra, vẫn chưa kết thúc. Câu hỏi của An Chi treo lơ lửng trong không khí, đầy sức nặng. Quỳnh Lam, lần đầu tiên kể từ khi bước vào căn nhà này, không còn giữ được vẻ tự mãn. Cô ta cầm tập tài liệu mà An Chi vừa đưa, ánh mắt lướt nhanh trên trang đầu tiên, và nụ cười trên môi cô ta vụt tắt. Thái Minh cũng tò mò, anh bước lại gần, nhìn qua vai Quỳnh Lam. Và rồi, anh cũng sững người. Đó không phải là một văn bản thông thường. Tiêu đề của nó là phụ lục giao kèo đầu tư, bảo lật. Cái gì thế này? Quỳnh Lam lắp bắp, giọng cô ta không còn vẻ trịch thượng. An Chi vẫn bình thản. Cô nhìn chồng mình, rồi nhìn người đàn bà kia, giọng nói rành rọt như đang thuật lại một câu chuyện của người khác. 10 năm trước, sau khi anh Minh ký vào bản giao kèo của chị, anh ấy đã trở về nhà, suy sụp và đau khổ. Anh ấy không nói gì, nhưng tôi biết có một chuyện kinh khủng đã xảy ra. Và tôi biết nó có liên quan đến chị. An Chi dừng lại, nhìn thẳng vào Quỳnh Lam. Ngày hôm sau, tôi đã một mình đến gặp chị. Lời nói của An Chi như một tiếng sét đánh ngang tai. Thái Minh quay phắt lại nhìn vợ, không thể tin nổi. Em đã gặp cô ta. Tại sao anh không hề biết? An Chi mỉm cười buồn bã. Vì đó là lựa chọn của em. Em không thể để anh một mình gánh vác sự sỉ nhục đó. Em biết chị hận anh vì đã chọn em, và em biết chị sẽ không bao giờ để anh yên. Vì vậy, em đã đề nghị với chị một giao kèo khác. Cô chỉ tay vào tập tài liệu. Đây chính là nó. Một phụ lục hợp đồng do chính tay chị ký vào. Nó có một điều khoản duy nhất. Giọng An Chi trở nên đanh thép, vang vọng khắp phòng. Điều khoản viết rằng giao kèo của chị với anh Thái Minh sẽ có hiệu lực trong đúng 10 năm. Trong 10 năm đó, chị có quyền giám sát, có quyền gây áp lực. Nhưng sau 10 năm, nếu anh ấy vẫn giữ trọn vẹn tình yêu và trách nhiệm với gia đình, vẫn chọn ở bên cạnh vợ con mình, thì toàn bộ số cổ phần mà chị nắm giữ trong công ty của anh ấy sẽ tự động được chuyển đổi thành một khoản vay thương mại, có thời hạn và lãi suất rõ ràng. Quỳnh Lam run rẩy, lật vội những trang tiếp theo. Đúng vậy, có chữ ký của cô ta, có dấu mộc đỏ của luật sư. Sao cô ta có thể quên được? Vì 10 năm trước, cô ta đã quá tự tin rằng Thái Minh sẽ không bao giờ thoát khỏi tay mình, rằng An Chi chỉ là một người phụ nữ yếu đuối, nên đã ký vào bản phụ lục đó như một sự ban ơn, một trò đùa. Cô ta không bao giờ nghĩ trò đùa đó hôm nay lại trở thành sự thật. An Chi nói tiếp, từng lời như một nhát búa giáng mạnh vào sự kiêu ngạo của Quỳnh Lam. Và người đứng tên bảo lãnh cho khoản vay đó chính là em. Em đã dùng toàn bộ bản kế hoạch kinh doanh của tiệm hoa nghệ thuật này. Cô chỉ vào chiếc hộp gỗ, dùng chính giấc mơ của mình để làm tài sản thế chấp. Em đã đánh cược rằng tình yêu của chồng em đủ lớn để vượt qua 10 năm thử thách của chị. Và hôm nay, em đã thắng cược. Toàn bộ sự việc đã được phơi bày. An Chi không hề cam chịu. Cô đã âm thầm chiến đấu theo cách của riêng mình. Cô không đối đầu trực diện, mà dùng chính sự tự tin của kẻ thù để giăng một cái bẫy. Cô đã dùng 10 năm thanh xuân của mình, 10 năm sống trong sự im lặng và vun vén, để chờ đợi ngày hôm nay. Quỳnh Lam ngã ngồi xuống ghế, toàn thân rũ rượi. Cô ta đã thua một cách cay đắng dưới tay người phụ nữ mà cô ta luôn xem thường. Quyền lực, sự khống chế, tất cả đã tan thành mây khói. Thứ cô ta còn lại chỉ là một khoản đầu tư đơn thuần. Thái Minh đứng lặng người, nước mắt chảy dài trên má. Anh nhìn vợ mình,
người phụ nữ mà anh ngỡ là mỏng manh, yếu đuối, cần anh che chở. Hóa ra, chính cô mới là người đã âm thầm che chở cho anh, bảo vệ cho lòng tự trọng của anh suốt 10 năm qua. Anh đã nợ cô quá nhiều. An Chi bước đến trước mặt chồng. Sự kiên định trong mắt cô giờ đây đã dịu lại, thay vào đó là một nỗi buồn sâu thẳm. Cô lấy ra 2 tờ giấy từ trong một phong bì khác, đặt lên bàn. Bây giờ, mọi thứ đã kết thúc, Minh à. Cô đẩy một tờ giấy về phía anh. Đây là đơn ly hôn. Nếu anh ký vào nó, chúng ta sẽ kết thúc. Anh không còn nợ nần gì cô ta nữa, cũng không còn ràng buộc gì với em. Căn nhà này, tài sản này, chúng ta sẽ chia đôi theo pháp luật. Anh có thể tự do bắt đầu lại. Rồi, cô đẩy tờ giấy còn lại. Còn đây là thông báo thanh lý hợp đồng vay. Nếu anh ký vào nó, chúng ta sẽ cùng nhau gánh khoản nợ này. Chúng ta có thể sẽ mất căn nhà này, mất công ty này, phải làm lại từ đầu với 2 bàn tay trắng như 10 năm trước. Nhưng chúng ta sẽ có lại nhau và có lại lòng tự trọng. Đó là một sự lựa chọn còn nghiệt ngã hơn cả lời đề nghị của Quỳnh Lam. An Chi nhìn thẳng vào mắt chồng, giọng cô nghẹn lại. Em cho anh quyền lựa chọn, Minh à. Tiền bạc hay gia đình, quá khứ hay tương lai, em sẽ tôn trọng quyết định của anh. Cô không trả thù, cô không trừng phạt, cô chỉ trao lại quyền quyết định cho người đã gây ra sai lầm, nhưng trên một bàn cân hoàn toàn khác, bàn cân của phẩm giá và tình yêu. 1.0 quý vị và các bạn thân mến, vậy là ván cờ nghiệt ngã của An Chi đã đi đến hồi kết. Một cái kết không có kẻ thắng, người thua một cách tuyệt đối. Quỳnh Lam mất đi vũ khí của mình, Thái Minh phải đối mặt với hậu quả do chính anh gây ra. Và An Chi, cô đã chiến thắng trong cuộc chiến bảo vệ lòng tự trọng. Cô không chọn sự trả thù, mà chọn trao cho người mình yêu thương một cơ hội để tự lựa chọn lại giá trị cốt lõi của cuộc đời mình. Đó chính là sự vị tha và bản lĩnh ở tầm cao nhất. Đôi khi, khúc quanh lớn nhất của cuộc đời không phải là khi ta gục ngã, mà là khi ta có đủ dũng khí để đưa tay cho người khác, cùng họ đứng dậy từ sai lầm. Câu chuyện này làm tôi nhớ đến một trường hợp khác, cũng về sự thật và lòng tin, nhưng còn phức tạp hơn rất nhiều. Đó là câu chuyện về một cô gái trẻ, trong ngày nhận thừa kế của người cha đã mất, bỗng phát hiện ra một bí mật động trời. Người cha mà cô luôn tôn kính, lại có một gia đình khác, một cuộc sống khác mà không ai hay biết. Và người con riêng của ông, giờ đây lại đến để đòi lại một nửa tài sản. Cuộc đối đầu giữa 2 người con từ 2 thế giới khác nhau sẽ hé lộ ra một sự thật còn đau lòng hơn thế. Tôi sẽ kể chi tiết câu chuyện này trong video tiếp theo. Các bạn hãy nhớ đăng ký kênh Khúc Quanh Cuộc Đời và bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ nhé. Vậy còn bạn, bây giờ là lúc chúng ta cùng suy ngẫm. Khúc Quanh Cuộc Đời có 2 câu hỏi dành cho quý vị. 1. Theo bạn, hành động ký phụ lục hợp đồng của An Chi 10 năm trước là một sự chuẩn bị thông minh, đầy tầm nhìn, hay là một sự cam chịu, tự trói buộc mình vào sai lầm của chồng? 2. Nếu là Thái Minh ở cuối câu chuyện, bạn sẽ chọn ký vào tờ đơn ly hôn để giữ sự nghiệp, hay ký vào giấy thanh lý hợp đồng để làm lại từ đầu cùng vợ? Và tại sao? Những cuộc thảo luận sâu sắc như thế này chính là điều làm nên sự đặc biệt của gia đình Khúc Quanh Cuộc Đời. Nếu bạn cũng muốn trở thành một phần của chúng tôi, để cùng lắng nghe và chia sẻ, hãy nhấn nút đăng ký và bấm chuông thông báo ngay hôm nay. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện tiếp theo.